chiều đi sao mình không sao nghe lời ăn là được, lại chấm học hành nghe chưa? Đi. Tất cả. Rồi. Chú Hùng ơi! Chú Hùng! Anh đang ăn để đây có cái chi mà. Giờ anh cần gặp bố, em biết bố em làm chỗ nào không? Dạ không. Anh chạy gấp qua đây. Giờ thì chị Vi gặp chuyện lớn rồi. Chị ấy đi về anh Alan. không biết nữa, anh đi đường anh về anh gặp giờ bác sĩ nói gấp lắm, cần chuyển viện. Tiền viện phí các thứ anh đang cần gặp bố em gấp là vì vậy đây. Vi có sao không anh Alan? Không sao đâu. Cái Vi giờ cần chuyện đi chuyện lớn lớn á. Bố em đi làm xa rồi. Nhà hôm qua hay có mỗi hai chị em à? Dạ. Thôi không cần lo đâu, giờ anh đưa em đi gửi nha. Sao anh Alan cho em đi thăm chị Tử Vi với? Không được, giờ đường đi xa, cần chuyển viện xa lắm. Em còn học nữa. Giờ em nghe luôn anh Alan. Nhưng anh Alan phải cử chị Tử Vi cho em biết chưa? Rồi, nghe lời anh là được, ở lại chấm học hành nghe chưa? Dạ. Đi. Anh Alan nhờ giúp chị Tử Vi nha. Anh biết rồi, cố gắng qua đó tự chăm sóc bản thân nghe chưa? Dạ. Đến khi nào đủ khả năng anh đưa em lên thăm chị Tử Vi được không? Rớm lặng chơi. Dạ. Ghê rớm. Bác Lâu ơi! Ơi. Gia đình của bác Hùng thì đi vắng hết rồi. Bác Hùng thì con không biết đi đâu. Thì còn Tử Vi thì đau ốm đi viện. Giờ có mình hắn nên là con cầm qua gửi bác Lộc, mong bác dự cho con tầm vài hôm. Nhưng mà vậy là nó tụt vậy đâu. Cái mấy qua mới đến. Thì mấy nay con cũng không gặp bác Hùng, thì bác ở gần đây bác biết là bác Hùng đi đâu không? Đi làm không? Chắc đi làm đâu nhưng con nghe nói gì đó. Dạ. Thì con qua gửi rồi sẽ thì hỏi thì bác Hùng đâu để báo bác Hùng biết là con bác đau á. Vậy nếu mà bác không biết đâu thì chắc cho con gửi thằng Linh Đồ ở lại. Rồi có gì nếu mà bác sắp xếp vài hôm nữa mà bác Hùng không đón thì con qua đón cho. Em cố gắng ở lại đây 1-2 hôm nếu anh đón cho. Anh Alan nói cho em đi với em cùng nhờ chị Tử Vi. Cho em đi với em nhờ chị Tử Vi và em lo chị Tử Vi lắm. Em nhờ bố nữa. Anh biết em lo chị Tử Vi với lại nhớ bố lắm, nhưng mà bố thì không có ở đây, không để em ở nhà một mình được. Mà giờ á chị Tử Vi, giờ anh đưa, nói thật với em là anh đưa đi viện xa rồi, không đưa em theo được đâu. Ngoan ở lại nhớ nghe lời bác Lộc cũng tốt lắm á, bác mới nhận trông em. Yên tâm đi, bác Lộc là người tốt. Với lại đó là 1-2 hôm nữa bạn khi mà chị Tử Vi khỏe anh lại đưa chị Tử Vi về với em nghe chưa? Đưa cháu về chơi với em được không? Tôi đã cố gắng nha. Không có gì đâu. Cố gắng lên, vài hôm nữa Tử Vi khỏe anh lại đưa về. Tội thằng nhỏ chưa? Biết sao giờ.
cho em hỏi đây luôn, nếu có cái con càng lá nó đang có ở gần đấy chị. Dạ dạ. Ờ. Có anh. Có à? Dạ. Gần gần đấy chị. Cách đây chắc 1 km. Rồi, ở đây em cảm ơn chị nhé. Dạ dạ. Nghe cái địa chỉ đây lồn này rồi nhầm rồi mà lại gặp hỏi mấy người kia, người kia bảo là đừng có cây sổ nữa. Rồi thôi thì nghe mệt quá anh đừng nghĩ gì đó. Ăn con đếm khoai rồi người ăn vậy. Nghe thương con, hai đứa ở nhà nó mới đang lo được ông việc cũng không lo lắng anh chị em quá, lo lắng không nghe thương con mà. Bác sĩ nói cần về lo thêm tiền để chuyển viện cho Tử Vi. Mình giờ chỉ có một chút tiền trong người à. Đây là tiền trọ tháng này. Tiền này không đủ rồi. Chắc phải lấy tiền tiết kiệm mình gửi cho mẹ. Kệ đi, tầm này cứu người quan trọng hơn. Cả tiền trọ, cả tiền gửi cho mẹ vẫn không đủ. Mình làm còn cái gì giá trị nữa đâu. Mà không chuyển viện thì không được. Cô ấy là còn con cô ấy nữa. Khó xử. Làm sao bây giờ? Mình ít tiền quá. Hay cầm cái xe của mình đi bán đi. Chiếc xe mẹ mình để lại. Giờ mình chỉ còn chiếc xe thôi. Xe đó mẹ mình khổ cực dành dụm để mua cho mình làm ăn. Thôi kệ đi. Cứu mạng người quan trọng hơn. Xe mà mẹ mình dành dụm cả đời, bà ấy không nợ tiêu.
Nhưng giờ tao đành phải bán mày thôi. Ôi, Chú có mua xe không? có. Chú có mua xe không chú? Có. Chú coi thử cái con này của con được bao nhiêu? Để tàn quá rồi. Tàn quá. Chú coi gắn cho con được giá cao nhất có thể. Giá cao lên 1,5 triệu. Chú rồi à? Được không? Được làm đi. Chú không đáng để cho con thêm ít trăm à? Vừa thôi chứ có đâu nữa. Tàn quá rồi. Tàn quá. Được làm việc rạc. Dạ, con tiền gấp thôi chịu được con bán. Rồi, ok. Dạ. Tiền. Rồi, giao tiền. Giá được thêm 100 thôi chú. Rồi, ok, rồi. Được chưa? Rồi. Đi, nhưng mệt quá thì ngủ đi đi. Chào mấy cháu. Mấy cháu tốt của hơi thăm thì là cái cara của Việt Tiến đó. Tôi biết nó cái đan không được lắm. Và chú lên đây cái cây nữa. Một cây nữa tới à? Đây cái địa chỉ là một cây này là tới theo. Dạ. Ok, cảm ơn em chấm nha. Vâng. Rồi, cảm ơn anh Tiến nha. Cảm ơn nha. Đi đâu? Chủ hỏi là cái đang đi. Chủ đi rồi nhé. Thì con đâu đeo cạch rồi. Người sinh nhà. Chị Thương ơi. Ôi em ra đây. Vào đây, vào đang ơi. Cái gì vậy em? Đúng rồi, tìm anh Đàn này chứ. Ủa tìm anh Đàn làm gì vậy? Chú tìm chồng con làm gì vậy chú? Đấy cái bài tìm cắt lá của anh đang cháu. Dạ đúng rồi á chú, con là chủ ở đây, con là vợ anh Đàn, sao vậy chú? Cô Huệ vừa rồi đừng cái chủ tìm kiếm việc làm rồi cô Huệ đừng cái gửi cho cái địa chỉ anh quen anh Đan anh. Ủa cô Huệ có nói gì con đâu ta? Con không nghe cô Huệ nói gì hết á, với lại tại bên con đang đủ nhân viên ấy. Ngày nay kiểu đi thì cô Huệ nói cái lúc nào đi cũng được, nó đừng cứ mất rạc đi tới chỗ sắp xếp để đi là ra làm sao đấy cái địa chỉ cô Huệ đấy. Giấy của cô Huệ gửi thì đấy là giấy giới thiệu của nhà con là đúng rồi, nhưng mà thật ra bọn con vẫn đang
Con thế thì đông lắm nhưng mà chủ con phải chủ cũng lớn tuổi rồi, sợ tay chân nhanh nhẹn á nên là con sớm làm được. Bên con là con nhanh nhẹn. Thì vậy thì chủ làm vừa ít lương được, giúp chủ làm có công việc này đã được. Biết rằng chủ có tuổi rồi chứ mà chủ nằm nóng chẳng cái gì thì biết đang chậm chạp chủ vẫn nhanh nhẹn này chủ cũng nữa, nhưng mà làm nóng chủ làm quen rồi chứ hôm nay là chủ đường xa đến cháu tạo cơ hội cho chủ làm. Chú ở xa là ở chỗ nào tới vậy chú? Chủ ở trên rừng như thế nóng làm ở trên là cái việc đó làm nóng không cần chỉ là cái cá làm cá làm vườn như họ. Nói chung là vậy thì cũng hơi xa thật, thì nói chung là con cũng không có muốn trừ lương ai đâu, ở đây con nhận đủ trả lương đủ, nên là thôi thì nếu mà xa như thế thì thôi con tạo cơ hội cho chú làm cũng được. Chú đã ăn uống gì chưa? Chủ chưa cho chúng mà đi dùng xe mới dùng xe luôn, nên là đi dùng đấy. Vô đây với con rồi con coi còn gì ăn nữa không thì con lấy cho chú ăn, chứ giờ con cũng không biết chị, chồng con về thì chồng con chỉ cho chú làm. Đây Chú cảm ơn. đây mình đi theo con chú ơi. Đấy đi theo con chú ơi. Đây chú ngồi xuống đây đi. Thì giờ này là nhân viên con nó ăn hết đồ ăn rồi, không còn gì nữa hết á. Chú ăn tạm cái bánh mì đây, với lại con mua chè cho nhân viên con ấy, chú ăn thì chú lấy một phần. Cảm ơn. Chú ăn tại vì lớn tuổi rồi, ăn nghỉ ngơi xíu đi rồi bắt chồng con về, chồng con chỉ cho việc chứ con không gì được. Trước mắt thì chú cảm ơn là cháu ra đây. Chú tất nhiên cái việc này chú làm thì biết làm sơ sới chứ ở đây có cái gì mà không đúng như trong cháu chỉ cho chủ với cho chủ thì cũng cần tiền, kiểu con chuẩn bị sinh đẻ là không có tiền thì chủ phải đi làm. Giờ chú cứ ăn trước đi đã, chứ giờ con cũng không có trị được thì con cũng không có nỡ mà trừ lương của chú hay sao á. Chú mà làm được việc thì con vẫn trả lương đầy đủ, tạo điều kiện cho chú, tại chú ở xa. Thì thôi chú cứ ăn rồi xong nghỉ ngơi, tại giờ đi xa cũng mệt rồi á. Chú cứ ăn đi rồi xong vô trong kia lại nghỉ, con đi dậy đây. Rồi cảm ơn. Sao cố gắng chăm sóc sức khỏe là được. Bây giờ ông toàn ngồi kia nó để nói là cái gì nè, nên để anh về ăn đó với má rồi ngủ thì thấy em lên xong rồi em ngủ rồi. Được. Thả lỏng ra, thả lỏng đi. Ok, mặt tay cái này bước vào.
Trời ơi, cứng quá. Đẩy vào xong rồi giữ lại, đẩy vào xong khi nó lại thuốc nó không có rớt ra rồi, kẹp người lại rơi rút tay ra đứng ngồi chặt, còn là ngồi tí để ra thuốc nó thấm vào, đúng chưa? Viên này không uống nha, đây là đồ chính này. Chẳng nó đặt. Mấy đứa em có hai cháu mà đẻ một thằng lớn xong nó thích nó đẻ nó lên nó nhớ người ta bảo nằm xong phòng ngủ xếp ngủ ai cũng biết ngủ xong đấy người ta nói mình ngủ ngủ để cô em ý là bệnh bị bệnh không ngủ Ai như thế này không nghe. Đầy chưa? Không có chưa đâu. Đầy chưa? Anh đi xỉ chuyện rồi. Cho cái đó đấy. Ăn đi thôi. Rồi, ơi là ngồi ghế cái đi. Những cái gió cái nàng đi không biết. Đấy rồi. Không ạ. Được. À, được rồi. Được rồi. Mình bật cái răng này. Lấy ra hả? Nhiều ra con ơi. Lấy ra làm. Hả? Ô. Dạ.